chú chim cút này cũng sắp đẻ rồi đấy. Thế là cũng đã có con chim cút đã đẻ rồi đấy. Gà bé với chim cút anh cho ăn rồi à? Ừ, anh vừa cho gà với chim ăn rồi. Mà Tử Tiêu à, con chim cút đã đẻ trứng rồi em này. Thế hả anh? Ừ, anh vừa chăm thì thấy nó đẻ một quả này. Quả trứng chim cút này cũng đẹp quá anh nhỉ? Ừ, thế là chim cút của em cũng đã bắt đầu đẻ trứng rồi đấy. Vâng. Thì cũng nhanh thôi anh nhỉ? Nuôi chim cút cũng nhanh đẻ trứng. Nay con không đến công ty à? Dạ mẹ, dạ hôm nay con làm việc ở nhà thôi. Mẹ ngồi đi. Mẹ ơi, dạo này em Tử Tiêu có hay gọi điện cho mẹ không? Mấy hôm nay cũng không thấy em nó gọi điện đâu con ạ. Mà không biết là tình hình thế nào. Cái con bé này đoảng thật đấy mẹ. Nó không về ở với mẹ, cũng không gọi điện cho mẹ. Mà thôi, mẹ an tâm, để con khác bảo em ấy cho. Mẹ không yên tâm được con ạ. Vì mẹ đến mấy lần bảo em con về mà em vẫn không chịu về. Con nghĩ là em không muốn về đâu mẹ. Nếu em đã muốn về thì em đã về từ lâu rồi. Chứ không để mẹ lên đến mấy lần mà em không về đâu mẹ. Con ạ, hay để mẹ lên trên đấy xem em ở trên đấy như thế nào. Thôi mẹ, mẹ đừng đi lại nhiều nữa. Vì sức khỏe của mẹ càng ngày càng yếu rồi. Mẹ cứ đi lại thế này không tốt cho sức khỏe của mẹ đâu. Mẹ cứ ở nhà đi. Mà hôm nay con cũng làm việc ở nhà thôi mẹ. Cứ để con làm việc xong thì mai con lên, con khuyên em ấy về nhá. Mẹ hôm nay cũng thấy người mệt mà lại đau lưng nữa. Nhưng mà mẹ không muốn cho Tử Tiêu ở trên đấy mới sáng đâu. Thôi mẹ cứ an tâm đi. Việc này mẹ giao cho con. Con sẽ sắp xếp việc này đâu vào đấy thôi mẹ. Con biết con chỉ là con gái nuôi của mẹ thôi. Nhưng với Tử Tiêu con coi em ấy như em gái của mình. Việc của em ấy cũng là việc của con. Mà mãi không thấy em ấy về đây ở, con cũng thấy lo lắng. Thì mẹ cứ để con lên, con khuyên bảo em xem em thế nào. Thế con giúp mẹ, con nên khuyên bảo em về đây với mẹ cho mẹ nhá. Giờ mẹ mệt rồi, mẹ đi lên nghỉ đây. Con làm việc xong rồi lên lo việc cho mẹ nhá. Dạ vâng ạ, mẹ đi nghỉ đi.
trong khu rừng này thì cũng nhiều cái tán cây nó mát lắm em ạ. Ở trong khu rừng này mà ẩm ướt lắm em ạ nhỉ. Anh Sáng ơi, Ừ. ở đây có lắm này. Rồi. Cái lắm này trắng mà nhìn ngon quá anh ạ. Mùa này mưa nhiều nên nó cũng ẩm, nấm cũng mọc rất nhiều em ạ. Để nấm ngon này em nhỉ. Mình thu hoạch một ít về để nấu ăn nhé. Nhiều thế này bỏ đi cũng phí. Thử tiêu. Cái lắm này mà xào thì ngon lắm đấy anh ạ. Nấm xào ăn cũng ngon mà em. Anh ơi, anh thấy cái trên này vẫn còn này. Nhỉ. Thử tiêu ở đây nhá, để nên cắt cho. Anh cẩn thận nhá. Cái Trơn đấy. tre này, cây tre bị hỏng mà cũng mọc rất nhiều lắm em ạ. Anh cho em cầm giúp cho. Đây. Anh đi cẩn thận nhá. Ở bên đây cũng có thử tiêu. Vâng, để em lấy. Ở đây có cả mục nhĩ đây em này. Những này về phơi khô mà làm lên là ngon lắm đấy anh ạ. Rồi. Thu hoạch lắm này cũng thích anh nhỉ? Đấy, thử tiêu lấy một ít mục nhĩ đó. Mục nhĩ này về mình phơi khô cũng sử dụng được em ạ. Vâng. Để em bỏ vào gùi. Thử tiêu bỏ giúp anh.
Phía bên này cũng có mấy ít nấm đấy em này. Thế ở trên này cũng nhiều anh nhỉ? Ừ. Anh ở đấy em đi vào phía trong này xem có không nhá? Ừ, Thủ Tiêu cứ đi đi. Thủ Tiêu. Ở phía trên này cũng có em ạ. Ừ, anh lấy được nhiều thế. Ừ. Ngon nhỉ? Ừ, cái này phải cẩn thận không nó em ạ. Giật mất. Ừ. Thế nên em phải lót bằng vòng cây thì nó không bị hỏng nữa. Mình lên phía trên nhưng còn đang em. Cái cây giấy này cũng đẹp quá ạ. Ở đây có lắm hả? Khu rừng này ẩm nên cũng có rất nhiều lắm em ạ. Vâng. Ô, mà cái bên trên này cũng có đấy. Em hái đây nhé, để lên trên đấy. Vâng ạ. Anh cẩn thận đấy. Cứ ở những cây khô là có mua nấm em ạ. Vâng. Những cây khô, gỗ khô nó mục ấy. Ừ. Nên là mưa ẩm ướt được chứ. Cũng được nhiều rồi đấy em ạ. Chỗ này nó còn không ăn hết ý. Ừ. Ô, Thủ Tiêu ơi. Dạ. Đây có một cái khúc cây này. Ừ. Cây này cũng mọc ra được mấy cây lấm. Đẹp quá anh nhỉ? Ừ. Bên này còn có rêu xanh này. Ừ nhỉ.
Mình thu hoạch cái nấm to thôi. Còn để lại khu gỗ này vì em thấy ở đây có nhiều nấm con đang mọc lắm anh ạ. Thế Tử Tiêu thu hoạch nấm này giúp anh nhé. Vâng. Tôi cắt cái ra nhé. Một loại nấm con như này trước nó mọc anh ạ. Mình thấy nó cân nó mọc như này. Đây nhá. Rồi, mình nhau cho gì thôi. Giờ em ạ. Tử Tiêu cũng được nhiều lắm rồi đấy em ạ. Thôi chúng ta đi ra ngoài đi em nhỉ. Vâng. Cái gì ấy? Mình lấy cái lá của nó xả ra. Em thấy nhiều nấm như thế này về chắc cũng không ăn hết đâu anh ạ. Nếu mà em xem xong mang đi chợ xem bán được như thế nào bán. vâng, mình để lại một ít ăn thôi nhỉ. Ừ. Ở nhà có một ít rau thúi về cắt vào với nấm ngon lắm đấy anh ạ. Đúng rồi. Ăn lại còn ngọt nữa. Mà Tử Tiêu à? Em đợi anh một lát. cái gì đấy anh? Anh tìm cái gì à? Ở đây anh thấy có nốt con gì bới, con chim hay là con gà gì bới kiếm ăn ở đây em ạ. Đây chắc có mối nên là nó mới đến đây kiếm mồi anh ạ. Tử Tiêu ở đây đợi anh một lát nhé. Em cứ đợi đây nhé. Vâng. Tử Tiêu, cô ấy đã đi đâu? Mà chắc cô ấy cũng đi quanh đây thôi mà.
cho em biết anh cần cái đấy. Em biết anh đang làm gì mà. Để em giúp anh nhé. Ừ, cái tử tiêu giúp anh nhé. Được em ạ. Vâng. Cái ngô này được rồi. Ừ. Em cứ bỏ vào trong cái vòng tròn cho anh nhé. Cẩn thận không nó lại sập bẫy đấy. Để cho lên phía trên em đặt mấy cái bẫy nữa. Bên cầm cho. Là có nốt mới. Anh thấy cái nốt này vẫn còn mới thôi em ạ. Lên lên được không? Em đọc cái cốc này nhé. Ừ, từ tiêu đóng đi. Được rồi em ạ. Cái này đóng ở đâu? Đấy, em đóng tầm này cho anh. Ừ. Được không ạ? Em cho luôn ngô vào nhá. Ừ, từ tiêu đợi anh tí nữa em cho nó ngu vào đấy này. Rồi, em cứ cho đi.
xung quanh gì đâu mà. Phía trên. Mình đặt ở đây em ạ. Không buộc cây này kia đâu. Buộc cây. Cọc đây nhá. Em cứ để đây. Em buộc dây dù sẵn nhá. Được rồi, thử tiêu ạ. Em đi cẩn thận nhá. Như này để mai mình đi thăm hả anh? Cái này bắt đầu từ thứ hai mình bắt đầu đi thăm em ạ. Anh nghĩ là chắc cũng được con gì đấy em ạ. Thôi, bây giờ chúng ta đi về đi. Bỏ sang đây thôi. Mời vào. Tôi chào bà nhé. Vâng, chào ông. May quá ông đến rồi đấy à? Tôi đang có chuyện này muốn hỏi ông đây. Cái gì mà bà lại cứ thồn thồn thế nữa vậy?
Hôm trước tôi có việc ở đột xuất, không ký hợp đồng được với khách hàng. Tôi giao cho thằng Egan đi. Mà hôm đấy có cả ông đi cùng. Mà tại sao lại mãi không ký được cái hợp đồng như thế? Một cái dự án lớn như thế mà mình không ký thì để nhỡ người ta ký mất thì sao? Tôi thấy bà là cái tính đến cũng vẫn cứ như ngày xưa. Cái việc gì bà cũng cứ sồn sồn như vậy thì giải quyết được việc gì. Tôi thấy Egan nó làm cũng rất là tốt, khách hàng cũng rất là khen. Thế mà bà vẫn cứ chê. Tôi thì không thấy như vậy đâu. Thời buổi cạnh tranh, làm việc thì nó phải nhanh nhẹn lên chứ. Chứ cứ chần chừ như thế thì không được đâu. Ông không thấy như thế à? Tôi thấy cái dự án lớn như thế thì mình cũng phải xem kỹ cái bản thiết kế thì mới ký được chứ. Tôi thấy Egan làm như thế là đúng đấy. Bà cứ nghĩ sai cho Egan như thế là không được đâu. Tôi thấy ông đi ký hợp đồng với Egan có một hôm thôi. Mà sao ông cứ bênh nó chằm chằm như thế? Hay là ông này có ý đồ gì rồi đấy? Có ý gì? Mọi việc từ công ty từ trước đến giờ tôi vẫn giúp đỡ bà như thế. Mà tại sao bà lại nghĩ về tôi như vậy? Thì từ giờ trở đi nếu có việc gì công ty thì bà tự đi mà ký nhé. Thì tôi cứ thấy ông bênh nó như thế thì tôi hỏi thôi. Chứ không có việc gì thì thôi, sao ông phải căng thẳng thế? Mà từ lúc ông đến giờ cứ mãi nói chuyện quá, tôi chưa kịp rót nước rồi ông. Ông uống nước nhé. Ông uống nước đi. Vâng, xin. Nhưng mà bà uống nước đấy. Vâng, ông nước. Em thấy nhiều nấm như này, hay là em mang bán bớt nhá. Không thì Tiêu cứ để anh đi bán nấm cho em. Thôi việc đi chợ anh cứ để em làm được mà. Anh cứ ở nhà nghỉ ngơi đi. Thế thì em ra cửa hàng em bán nhá. Mà Vâng. để lại một ít, anh sẽ nấu một món gì đó xong rồi em bán về mình cùng ăn. Vâng. Thế thôi em ạ, ngoài chắc anh nghĩ là đủ rồi đấy. Thôi, em cứ mang đi bán đi. Thì chỗ này em mang đi bán nhá. Cứ bán đi nhé. Anh ở nhà nhá. Em đi xong rồi anh nấu món gì đó rồi em về chúng ta cùng ăn nhé. Em chào anh. Nấm này mà ở vườn mình có ít rau bí nữa, xào cùng với nấm ăn cũng ngon đấy.
Thì nấm này cháu bán bao nhiêu một cân? Nấm này cháu bán 40 đó. Ừ, thì bán cho bà 1 cân. Là 1 cân à? Ừ. Bác cứ nhặt đi, cái nấm này nhẹ lắm. 1 cân cũng được nhiều bác ạ. Nấm mà công nhận nhẹ. Vâng. Chắc được hết. Của bác là 1 cân này 40.000 ạ. Cái gì mà ngon đấy em? Lắm anh ạ. Anh mua Để lắm. cho anh cân. Vâng. Anh chờ em nhé. Cháu thử tiền thôi đã. Anh lấy 1 cân à? Ừ. Cái này là để xào ngon lắm anh ạ. Cái này ngon. 1 cân cũng được nhiều. Anh cứ nhặt đi. Nó ra mà. Vâng. Không được rồi đấy em ơi. Vâng, để em cân. Em của anh 1 cân ạ. 40.000. Vâng. Anh chờ em gửi lại tiền thuê. Em gửi ạ.
Cô bán nấm cháu ạ. Với lại 6 1 cân thôi ạ. Phải lấy 1 cân à? Vâng. Đi vào đây cho mát. Vâng. Bao nhiêu tiền 1 cân đấy cô? 40.000 1 cân đấy ạ. Vâng. Lấy 1 cân luôn. Cái bán gì đây? Đây là bán nấm cô ạ. Nấm ngon nhỉ. Vâng, và cô phải đi lấy được một ít. Đây này cho cô 1 cân. Vâng, vâng. Thế cô nhặt giúp cháu để cháu cân cho gái đã. Cho cháu 1 cân này. Cháu tiền. Ăn cháu. Cô phải trả tiền. Đấy là cô trở về. Hôm nay thì sao lấy ăn nhiều ngon không? Cháu cân. Chỗ đây thì 1 cân thì cô lấy hết nhá. Bao nhiêu đây cô trả tiền? Có cô 45 ạ. Cháu cảm ơn cô. Cô chào cháu nha. Dạ vâng ạ.
đã bán xong rồi ạ? Vâng. Anh nấu được món ngon thế. Ừ, anh em làm được 2 món em ạ. Em cũng bán hết nấm rồi anh ạ. Thế em đi đến tay đi, rồi ra đây em đi chơi. Vâng ạ. Ai đây hả anh? Ừ, ăn thử. Món cơm. Em cũng thấy đói rồi. Hôm nay em bán được 40.000 một cân nấm đấy. À thế cả. Vâng. Em ngồi xuống ăn cơm đi. Vâng. Đũa của anh ạ. Đưa anh múc cho thế ăn một bát đi bánh anh nấu xem có ngon không nhá. Món này thì gọi là món canh nấm mà anh. Đây là món nấm nấu với sườn heo em ạ. Đây, thử tiêu. Em ăn xem có ngon không? Vâng, em cảm ơn anh. Em thử trước nhá. Ừ, thử tiêu ăn đi. Vừa ngọt vừa giòn, ngon quá anh ạ. Nấm tươi này về nấu ăn rất ngon em ạ. Vâng. Nước canh nấm này cũng rất ngọt em ạ. Vâng. Mà thử tiêu, em ăn xem cái món rau bí xào với nấm này của anh xem có ngon không? Anh cắt rau bí ở vườn rồi. Ừ, ngoài vườn anh cũng cắt một ít ngọn rau bí về để xào. Món rau bí này xào ngon lắm anh ạ. Nấm xào cùng với rau bí có tỏi nữa, thơm ngon quá anh ạ. Ừ. Anh ăn thử đi. Thảo nào hôm nay em mang đi bán cho người dân cũng biết loại nấm này nên thích mua lắm. Đúng rồi em ạ. Thử tiêu, em ăn miếng sườn heo xem anh hầm như thế này đã nhiều chưa? Anh ăn đi. Ừ, đây anh có rồi. Mùa này nó ẩm.